Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Codero học nhanh, ứng dụng thực tế. Ở trong bài này, chúng ta sẽ tìm hiểu về Transparency Tool và Envelope Tool. Transparency Tool là công cụ dùng để tạo độ trong suốt cho một object. Nó được đặt ở trên Toolbox. Nó ở đây. Ở các phiên bản trước á, thì nó có hình cái ly và được nhóm chung ở trong nhóm Affect Tool. Trước kia nó được nhóm chung ở trong nhóm Affect, trong nhóm này đây. Nhưng mà ở các phiên bản sau này á, thì nó đã được tách rời thành một cái công cụ độc lập. Ngay cả các bạn thấy ở trong cái menu Affect thì cũng không còn lệnh Transparency nữa. Chúng ta có hai cách để gọi lệnh này ra. Cách thứ nhất là các bạn nhấp chọn vào công cụ Transparency Tool ở trên Toolbox. Cách thứ hai là các bạn chọn lệnh này ra bằng menu Windows, Docker và Property. Các bạn sẽ thấy Transparency Tool ở trong panel Property. Tôi thu gọn cái panel này lại. Chúng ta sẽ tìm hiểu công cụ này bằng các thí dụ sau. Thí dụ là chúng ta có một hình ellipse. Đây là một hình ellipse. Tôi tô màu green cho nó. Chúng ta nhấp chọn Transparency Tool. Rồi nhấp chuột ở trên hình ellipse. Giữ nút chuột và kéo ngang. Kéo ngang qua phải. Nhả nút chuột ra. Và các bạn thấy cái hình ellipse là giống như là vừa được tô chuyển sắc, đúng không ạ? Không hoàn toàn đúng là như vậy nha. Hình ellipse này vừa được áp dụng hiệu ứng trong suốt. Với lại ô màu trắng này nè. Ô màu trắng này là cái phần bị che. Và ô màu đen là phần được trong suốt. Có thể nhìn thấy, nhìn xuyên qua nó và thấy các object ở bên dưới. Để các bạn hiểu rõ hơn, tôi sẽ nhập vào cái vùng làm việc một cái hình bitmap nha. Co nhỏ cái hình này lại. Rồi nhấn Ctrl Page Down để đưa cái hình này, cái hình bitmap này xuống bên dưới. Các bạn thấy là cái bông hoa hồng á. Cái bông hoa hồng ở cái phần ô vuông màu trắng á. Đây phần ô vuông màu trắng. Rồi, nó bị che đi. Còn ở phần cái ô vuông màu đen á, phần ô vuông màu đen là nó được thấy rõ. Rồi. Giờ tôi tô màu đen cho cái hình ellipse này để các bạn thấy rõ hơn nha. Đó. Cái hình ellipse của tôi màu đen. Các bạn thấy rõ hơn không ạ? Rồi. Bây giờ này, nhấp chuột vào cái ô vuông màu trắng này. Nó sẽ hiện ra một thanh trượt. Chúng ta có thể điều chỉnh cái độ trong suốt. Kéo thanh trượt này nè. Chúng ta có thể kéo cái thanh trượt này để điều chỉnh cái độ trong suốt của cái điểm này. Các bạn thấy nó đã giảm không ạ? Rồi, chúng ta cũng có thể nhập một cái trị số vào đây. Thí dụ ở đây đang là 0, tức là nó hoàn toàn không có trong suốt nha. Rồi, tôi sẽ nhập 50 vào đây. Enter. Rồi, các bạn thấy nó đã coi như là chỉ còn nó được trong suốt một nửa không ạ? Rồi. Tôi nhấn Ctrl G để undo. Rồi. Nhấp chuột vào cái ô vuông màu đen này. Chúng ta thấy trị số của
nó đang là 100%, tức là nó hoàn toàn không có trong suốt ở cái điểm này. Nha. Bây giờ thí dụ chúng ta muốn đổi hướng cho cái vùng trong suốt này thì chúng ta làm cách nào? Tức là đổi ô vuông màu trắng á, thành màu đen và ô vuông màu đen trở thành màu trắng. Thì chúng ta sẽ nhấp nút chuột trên ô vuông màu trắng. Để chúng ta thấy nó không có cái ô cho chúng ta chọn màu, không có ô cho chúng ta chọn màu nha, chỉ có cái ô, có cái thanh trượt mà để làm tăng hay là giảm độ trong suốt thôi, đúng không ạ? Ô màu không có. Đó. Chúng ta có thể kéo trực tiếp màu đen từ Color Palette và bỏ vào đây. Thí dụ đây, tôi nhấp chọn màu đen ở đây và tôi bỏ thẳng vào đây. Được không ạ? Được chưa nào? Rồi. Và bây giờ tôi sẽ chọn cái ô vuông màu đen, gấp tiếp màu trắng từ Color Palette và bỏ vào đây. Rồi. Các bạn thấy là cái vùng trong suốt đã được chuyển hướng không ạ? Rồi. Chỗ này chưa được ấy mấy nha. Chỗ này chưa được thì tôi có thể để là 100%. Rồi, được chưa ạ? Rồi, có một đường kẻ nhỏ nằm ở giữa hai cái ô vuông này. Chúng ta có thể di chuyển nó để điều chỉnh cái vùng trong suốt. Đó. Cái đường kẻ này đó, càng gần cái ô nào thì cái hiệu ứng trong suốt của cái ô đó càng giảm. Rồi. Khi chọn Transparency Tool ở trên thanh Property Bar, Property Bar nha, sẽ xuất hiện các cái tùy chọn cho cái công cụ này. Nó gần giống với cái công cụ tô chuyển sắc mà chúng ta đã biết ở trong bài trước. Để tránh mất thì giờ đó, tôi sẽ bỏ qua phần nói về công dụng của các cái nút này. Cái công dụng của chúng cũng gần giống với các cái nút của tô chuyển sắc thôi. Chỉ khác có một cái là áp dụng để tô chuyển sắc, còn một cái để áp dụng cho hiệu ứng trong suốt thôi nha. Các bạn có thể tìm hiểu thêm ở phần tô chuyển sắc của phần ở bài 11. Chúng ta sẽ tìm hiểu tới Envelope Tool. Tôi sẽ xóa bỏ hết những cái hình này đi. Envelope Tool. Đó là một công cụ dùng để biến đổi hình dạng của một object theo một cái đường bao mà có thể hiệu chỉnh được, nhưng mà không có làm mất cái thuộc tính chính của cái object. Công cụ này được nhóm ở trong Effect Tool. Nó nằm ở đây. Envelope. Không làm mất, tức là hiệu chỉnh được nhưng mà không làm mất thuộc tính chính của object là như thế này. Thí dụ như bây giờ tôi có một cái hình chữ nhật. Rồi. Tôi áp dụng cái envelope cho nó. Nó là một envelope, đúng không ạ? Đây các bạn nhìn ở dưới cái thanh status, nó báo như thế nào? Nó báo là envelope, đây là cái hình, nó là envelope, nhưng mà nó vẫn là rectangle. Nha. Ở trên property bar đó, thì nó vẫn còn các cái nút để mà hiệu chỉnh rectangle. Đây, thí dụ nút này. Thí dụ như tôi điều chỉnh nó. Ha. Tôi cho nó là, thí dụ bây giờ là 10 ly đi. Các bạn thấy không? Là nó vẫn là rectangle, cho nên là các cái nút mà điều chỉnh về rectangle nó vẫn còn sử dụng được. Nó vẫn có để cho chúng ta hiệu chỉnh rectangle. Ok, được chưa nào? Rồi bây giờ thí dụ đi. Thí dụ cái này đi. Thí dụ là tôi có một chữ đi. Rồi, tôi có chữ Corel. Rồi, bây giờ tôi áp dụng envelope cho nó. Thí dụ
Thí dụ tôi áp dụng kiểu này đi. Rồi. Ok. Các bạn thấy đây nó là một envelope. Ở dưới status bar báo là envelope nhưng mà nó vẫn là text nha. Tôi có thể đổi phông chữ cho nó bởi vì nó vẫn là text mà. Ví dụ tôi đổi phông chữ này cho nó. Được chưa? Đó. Tức là các bạn hiểu được là không có làm mất thuộc tính chính của object là như thế nha. Cái thuộc tính chính của object là không mất. Được chưa? Rồi. Ok. Chúng ta có 3 cách để chọn cái công cụ này. Cách thứ nhất á, là chọn nó ở trong cái nhóm affect này ở trên toolbox á nha. Rồi, cách thứ hai đó là các bạn chọn nó ở trong menu affect và envelope. Phím tắt của nó là Ctrl F7. Nếu mà các bạn chọn cách này đó, ví dụ tôi chọn cách này, rồi, nhấp cái này, thì cái panel envelope sẽ xuất hiện ở cạnh phải của workspace. Nha. Cái cách thứ ba đó là các bạn có thể lấy nó ra, lấy cái panel envelope này ra đó từ menu Windows, Docker, Affect và Envelope. Được chưa? Rồi, ok. Chúng ta sẽ tìm hiểu công cụ này bằng các thí dụ. Thí dụ là tôi có một hình chữ nhật. Rồi, nhấp chọn hình chữ nhật đang được chọn, nó có 8 cái ô vuông màu đen các bạn thấy không ạ? Bây giờ thí dụ tôi chọn nhấp chọn cái envelope tool. Các bạn thấy 8 cái ô vuông đen của hình chữ nhật á, 8 ô vuông đen nhỏ của hình chữ nhật đã biến thành 8 cái nốt. Mà nhìn trên cái nhìn trên property bar đó là chúng ta thấy có các cái nút để tùy chỉnh envelope như sau. Ví dụ đây là phần Reset List. Đây là nơi chứa các envelope định sẵn của Corel nha. Các bạn có thể chọn một mẫu có sẵn nào đó các bạn muốn ở đây này. Ví dụ cho tôi chọn circular. Đây hình dáng nó như thế này. Rồi chọn pinch. Hình dáng nó sẽ như thế này. Được chưa nào? Rồi để hủy bỏ một envelope các bạn có thể nhấp nút Clear Envelope. Rồi ok. Nút thứ hai á, là nút Select Mode. Nó đây. Đây là nút Select Mode. Nó có hai tùy chọn là Rectangular và Freehand. Tôi cứ để mặc định nó là Rectangle đây ha. Rectangular. Ok. Rồi. Khi chọn một cái, nếu mà chọn một cái nốt nào đó, các bạn chọn một cái nốt nào đó nha. Nhìn trên property bar đó, chúng ta sẽ thấy có các cái nút mà để điều chỉnh các cái đường cong. Cái nút điều chỉnh đường cong giống như là khi chúng ta sử dụng Shape Tool để hiệu chỉnh các cái nốt vậy. Nhấp chọn một nốt, các nút này sẽ được active. Còn nếu không nhấp chọn nốt nào hết á, các bạn thấy nó không có được active, đúng không ạ? Quét chọn một nốt nó sẽ được active. Rồi chúng ta có thể thêm một nốt nha. Thí dụ tôi nhấp vào đây và tôi nhấp đây thêm một nốt. Chúng ta cũng có thể xóa một nốt. Rồi được chưa ạ? Rồi chúng ta có thể biến nó thành cái nút, thí dụ nút nhọn. Được chưa ạ? Chúng ta có thể biến nó thành cái nút tròn, giống như là chúng ta sử dụng Shape Tool vậy. Ok. Rồi. Có 4 cái nút đặc biệt nữa. Nó là Unconstrained Mode, Standardline Mode, Single Act Mode và Double Act Mode. Rồi. Ok. Tôi sẽ làm thí dụ để cho các bạn nắm được cái 4 nút đó là như thế nào. Bây giờ thí dụ như tôi sẽ tạo một số cái hình chữ nhật để làm thí dụ nha. Tức là thí dụ để mà cho nó các bạn thấy khác biệt của 4 cái nút đó là như thế nào đó.
Ok, chúng ta sẽ coi cái nút đầu tiên. Nút này, nút Unconstrained Mode này, là được chọn mặc định nhé. Nó được dùng để hiệu chỉnh một nốt của envelope một cách tự do, như là khi chúng ta sử dụng Shape Tool vậy đó. Vừa rồi tôi đã có nói rồi đúng không ạ? Thí dụ bây giờ tôi sử dụng nó một cách tự do như thế này. Bên này cũng vậy ha. Thí dụ bên này cho nó thành nút nhọn. Rồi, đây là nút Unconstrained Mode. Tới nút thứ hai. Nút thứ hai là nút Change Line Mode. Nếu các bạn chọn cái hình này và các bạn nhấp chọn nút này nha. Rồi, các bạn giữ Shift và di chuyển một nốt để cái nốt đối diện. Nếu các bạn nhấp hay không á, thì không sao hết nha. Rồi, nó là bình thường. Được chưa ạ? Rồi, nhưng mà các bạn giữ Shift nha. Giữ Shift và di chuyển một nốt thì cái nốt đối diện á, nó sẽ di chuyển ngược lại. Thí dụ các bạn thấy nốt đối diện nó di chuyển ngược lại không ạ? Rồi, ok ha. Và nếu các bạn giữ Ctrl và di chuyển một nốt nha, giữ Ctrl và di chuyển một nốt thì cái nốt đối diện nó sẽ di chuyển cùng một hướng. Được chưa? Ok, tôi sẽ sang cái nút thứ ba. Giờ tôi chọn nút thứ ba. Nút thứ ba tức là nút Single Arc Mode đó, nha. Nó dùng để hiệu chỉnh một nốt của envelope theo một cái cung tròn nha. Arc là cung tròn, một cung tròn. Rồi tôi cũng giữ Shift nha, và di chuyển một nốt để cho cái nốt đối diện di chuyển ngược lại. Giữ Shift nha, di chuyển ngược lại. Giữ Ctrl để cái nốt đối diện di chuyển cùng chiều. Được chưa nào? Chúng ta sẽ sang cái nốt thứ 4 là nút Double Arc Mode. Rồi. Nút này là dùng để hiệu chỉnh một nốt của envelope theo một cái cung tròn kép. Cung tròn kép là như thế này, các bạn nhìn thí dụ các bạn sẽ hiểu cung tròn kép là như thế nào nha. Rồi, thí dụ tôi chọn nút này, giữ Shift và di chuyển một nốt để cho cái nốt đối diện di chuyển ngược lại. Rồi, giữ Ctrl và di chuyển một nốt để cho cái nốt đối diện di chuyển cùng một hướng. Được chưa nào? Ok ha. Các bạn thấy hai cái này khác nhau không ạ? Single Arc Mode và Double Arc Mode là khác. Cái này là chỉ có một cái nút cong đơn thôi, còn cái này nó là cong hai chiều, chiều này cong này, chiều này cong. Được chưa? Rồi. Ok. Tới phần này là Mapping Mode. Mapping Mode đó thì mặc định của nó như thế này nha. Rồi, Putty. Rồi, nó là để mặc định của nó là Putty. Rồi, nếu mà chọn horizontal thì envelope sẽ được giữ nguyên cái đường ngang. Rồi tôi kích vô, giữ nguyên đường ngang. Và nó không có thay đổi đúng không ạ? Bởi vì đường ngang là các bạn thấy là nó đã làm ngang rồi cho nên nó không có thay đổi. Nhưng mà thí dụ như tôi chọn vertical. Tôi chọn vertical thì envelope sẽ được giữ nguyên cái đường dọc nha. Cái đường dọc của nó sẽ bị giữ nguyên. Thí dụ tôi chọn vertical. Các bạn thấy đường dọc của nó được giữ nguyên không ạ? Rồi, ok. Rồi tới một cái nút khác. Tôi còn Ctrl G đi. Rồi. Tới một cái nút khác là cái nút Keep Line. Là mặc định là nó không được kích hoạt nha. Nếu mà kích hoạt cái nút này á thì các cái envelope á, có cái dạng hình học á, sẽ có thể không có tác dụng nha. Tức là nó không có tác dụng đối với lại khi mà chọn nút này đó thì nó sẽ không có tác dụng. Envelope không có tác dụng. Thí dụ như tôi chọn nút này ha, tôi chọn cái hình này và tôi chọn là Keep Line. Các bạn thấy nó không có tác dụng, đúng không ạ? Đối với các dạng hình học thôi nha. Đó. Đối với các dạng hình học thì nó vậy. Nhưng mà đối với nó có cái điểm đặc biệt là đối với chữ thì sao ạ? Thí dụ tôi có một chữ đi. Thí dụ tôi có một chữ. Đối với chữ thì nó sẽ không có tác dụng nha. Thí dụ tôi có một chữ. Rồi.
Các bạn thấy đang là horizontal không ạ? Các bạn chỉ click lại vertical, các bạn thấy nó khác nhau không? Rồi, ok. Nó rồi. Các bạn có chọn keep line hay không nó cũng không có tác dụng nha. Đó, các bạn thấy tôi chấp chọn keep line không có tác dụng nha, không có tác dụng với chữ keep line, không có tác dụng với chữ. Được chưa nào? Rồi, ok. Rồi, chúng ta sẽ sang một cái nút khác nữa. Nút đó là nút đây. Nút add new envelope nha. Add new envelope, tại vì cái này đang là một envelope rồi cho nên các bạn thấy nó không có tác dụng, đúng không ạ? Ví dụ bây giờ tôi có một cái hình mới thì nó sẽ cái nút đó nha, cái nút đó nó sẽ có tác dụng. Ví dụ đây là một hình mới, đúng không ạ? Tôi nhấp chọn, các bạn thấy không, nó có nha. Add new envelope thì cái nút này đó là nó tương đương với cái nút add new ở trên panel envelope nha. Rồi, các bạn nắm sơ tới cái đó thôi nha. Rồi, ok. Có một nút rất đặc biệt ở trong cái hiệu ứng envelope là cái nút đây, nút create envelope from nha. Nó dùng để tạo một envelope dựa theo hình dáng của một cái object khác nha. Và nút kế tiếp á, là nút copy envelope property, tức là dùng để copy cái hiệu ứng envelope cho một cái object. Các bạn có thấy ở trên mấy cái cuốn lịch á, thường có cái dòng chữ chúc mừng năm mới mà nó được nằm trong các vòng tròn không ạ? Nha. Chúng ta sẽ dùng cái lệnh hai cái lệnh này. Hai cái lệnh tức là lệnh create envelope from và copy envelope property để làm những cái hàng chữ này cho các bạn hiểu được hai cái nút này nó như thế nào nha. Rồi, ok. Ví dụ giờ tôi xóa hết các cái hình này đi. Rồi tôi nhập vào chữ chúc mừng năm mới. Canh giữa cho nó. Thí dụ tôi cho nó một cái cỡ chữ là thí dụ là 72 đi. Cho đậm lên. Rồi, phông thì cho phông nó dày dày một chút đi. Phông gì bây giờ? Thí dụ cho là Akashi đi. Thí dụ thôi nha. Rồi. Đây là 4 chữ chúc mừng năm mới. Tôi nhấn Ctrl K để rã nó ra. Hoặc là các bạn chọn trên đây này là object là brick text nha, brick text apa. Tôi nhấn Ctrl K. Rồi bây giờ chữ nó tách rời ra làm 4 chữ. Rồi, các bạn có thể chọn nó từ đây nha. Các bạn có thể chọn một cái hình dáng cho nó ngay từ trong cái preset này của sẵn của Corel. Thí dụ nó có hình tròn đúng không? Các bạn nhấp đây cũng được. Và các bạn thấy nó không có đẹp, không có đạt nha. Các bạn mới công chỉnh lại. Tôi nhấp clear. Rồi. Ok. Chúng ta sẽ tự vẽ một cái hình tròn thì nó nhanh hơn. Rồi chúng ta tự vẽ một cái hình tròn. Đây là cái hình tròn. Rồi. Nhấp chữ chúc, nhấp envelope tool. Và chúng ta nhấp chọn create envelope from. Được chưa nào? Chỏ chuột thành hình mũi tên. Các bạn chỏ cái mũi tên này nha, vào cái vòng tròn và các bạn click. Rồi, chữ chúc nha. Nó là như thế này. Được chưa ạ? Rồi, đây là chữ chúc ha. Rồi, các bạn thử coi nó có 4 kiểu đúng không ạ? Các bạn thử coi kiểu nào thì nó đẹp nha. Chữ chúc như thế này original thì nó bị xoay nghiêng nha, không có hay mấy. Beauty cũng bị xoay nghiêng. Vertical là coi như là có thể là vừa nhất, đẹp nhất, đúng không ạ? Rồi, ok. Chúng ta sẽ làm cho 3 chữ mừng năm mới này giống như chữ chúc. Chọn chữ mừng và dùng nút copy envelope property, nhấp nút này nha. Chỏ chuột cũng thành hình mũi tên. Các bạn nhấp vào chữ chúc. Chữ mừng đã trở nên giống chữ chúc. Rồi, tôi làm tiếp tục như thế. Chọn chữ 5. Rồi, chọn tiếp chữ mới mà làm cho nó mới giống mấy chữ kia.
Được chưa ạ? Rồi, xóa cái vòng tròn này đi. Chúng ta đã có 4 chữ chúc mừng năm mới nha. Đó, rồi. Kéo nó ra coi nó đúng không nha. Chứ nó chồng đống vào với nhau là các bạn khó nhìn đúng không ạ? Rồi, chúc mừng năm mới. Được chưa ạ? Rồi, bây giờ nè, chúng ta sẽ làm cho nó ngay ngắn lại. Bây giờ tôi chọn 4 chữ này. Rồi tôi nhấn chữ giống hàng cho nó bằng cách nhấn chữ C. Các bạn thấy nó nằm đúng không ạ? Tức là các bạn nếu mà các bạn quen rồi thì nhấn phím tắt là chữ C nha. Còn nếu mà không quen thì các bạn nhớ lại lệnh align không ạ? Ha, lệnh align. Đó, chữ C nằm đây nha. Rồi, được chưa? Rồi, còn để cho nó nằm thưa ra mà nó nằm đều thì các bạn cũng biết rồi đúng không ạ? Rồi, chúng ta sẽ dùng cái lệnh đó đi. Dùng cái lệnh là align distribute mà chúng ta click align and distribute. Rồi, các bạn cho một cái chỉ số. Các bạn nhập một cái chỉ số ở trong cái ô V, cái chữ V này nè, vertical đó, của distribute. Nè, của cái distribute này. Các bạn nhập một chỉ số ở đây. Thí dụ tôi nhập thử 50 coi nó làm sao nha. Nhập thử trước bởi vì tôi chưa biết là cái kích thước nó như thế nào. Đúng không? Và tôi nhấp vào nút là distribute center vertically. Nó giãn ra một chút nhưng mà 50 là không đúng, đúng không ạ? Ta có thể cho khoảng 80 coi sao. 80. Chỉ nó là 80 và nhấp lại nút này. Ok. Có vẻ được. Được chưa nào? F4. Ok. Rồi. Coi như chữ chúc mừng năm mới là các bạn làm được rồi đúng không ạ? Rồi, ok, các bạn hiểu cái hai cái nút kia rồi nha. Tức là các bạn hiểu theo cái hiểu hai cái nút này rồi nè. Nha. Rồi, tạm thời tôi đóng cái này lại, thu nhỏ nó lại. Rồi. Quên nữa. Chúng ta trong cái envelope này nè, chúng ta có rất nhiều cái preset có sẵn của Corel nha. Có nhiều lắm. Nhưng mà chúng chỉ là những hình cái căn bản thôi. Mà nếu mà các bạn làm theo cái này đó, thì thường các bạn phải điều chỉnh lại rất là khó nha. Thí dụ bây giờ tôi nói, thí dụ bây giờ chúng ta đây chúng ta có cái hình trái tim đúng không ạ? Rồi, thí dụ tôi gõ thử chữ love coi sao nha. Tôi thử thôi nha cho các bạn coi sự khác biệt giữa các bạn lấy sẵn những cái hình có sẵn này, đồ ăn sẵn này với các bạn tự chế ra thì hai cái nó khác biệt như thế nào nha. Thí dụ bây giờ tôi có cái chữ love. Tôi copy thêm một chữ để tôi làm thí dụ cho lát các bạn coi thấy hai cái kiểu nó khác nhau như thế nào đó. Bây giờ chữ love này tôi chọn theo cái hình trái tim này đúng không ạ? Rồi. Đó, tôi có thể click ngay đây. Các bạn thấy không? Nó như thế này các bạn điều chỉnh lại nó mệt lắm mà nó cũng không có đẹp, đúng không? Thí dụ bây giờ các bạn chọn theo cái hình này, đó. Các bạn nắm sơ nhé. Hình trái tim. Các bạn thấy chắc chắn là các bạn không có vừa ý với chữ love này, đúng không ạ? Nhìn nó cũng đâu có ra cái hình trái tim. Bây giờ chúng ta có cách khác. Chúng ta vẽ một cái hình trái tim. Những cái hình này đối với chúng ta mà khi mà chúng ta học thì đối với hình này chúng ta vẽ đâu có lâu đúng không ạ? Gần như là chỉ khoảng chừng không biết có tới 20 giây không nữa. Thí dụ tôi vẽ cái này đi nha. Ở đây là hình trái tim, tôi sẽ vẽ hình trái tim. Chỉnh lại chút xíu đi cho nó vừa ý chúng ta hơn thôi nha. Rồi, cái chữ love này ha là chúng ta chọn envelope tool. Rồi chúng ta chọn là coi như là chọn cái này nè. Create envelope from đúng không ạ? Chúng ta chọn vào đây. Các bạn thấy không? Hai cái hình này đó thì hình nào các bạn thấy nó ok hơn? Tôi nghĩ là hình này ok hơn, đúng không ạ? Rồi.
Coi như là chúng ta đã tìm hiểu xong cái lệnh Transparency Tool và Envelope Tool nha. Hai công cụ đó chúng ta vừa tìm hiểu xong. Bài tập của tuần này là các bạn sẽ vẽ cái hình này nha. Đây, các bạn, tuần này các bạn sẽ vẽ cái hình này. Ok. Đây là bản vẽ phát của đội tuyển bóng chuyền của một trường học. Tôi sẽ phân tích sơ cái bản phác thảo này để các bạn nắm được vài cái ý chính nha. Có bạn nào thắc mắc là tại sao nhiều người, các bạn theo nhiều người mà các bạn thấy ở trên YouTube đưa các cái hình cho các bạn là rất là đẹp ấy này kia để các bạn vẽ không ạ? Và tôi đưa, đa số là tôi đưa những cái hình mà coi như nó vẽ tào lao như thế này nè. Nhưng mà thực sự đây là những bản vẽ phát hoặc là cái ý tưởng các bạn phát ra ở trên giấy nha. Chứ các bạn lấy một cái hình mà quá đẹp từ bên ngoài đó, các bạn sẽ dần dần các bạn sẽ coi như là không có vận dụng được cái óc sáng tạo nha. Đây là các bạn bản vẽ phát của khách hàng, tôi thí dụ vậy thôi nha. Rồi. Tôi sẽ phân tích sơ cái bản phác thảo này nha để các bạn nắm được cái vài ý chính. Là hình này á, là có 4 màu là xanh, đỏ, vàng và màu đen nha. Rồi outline của nó đó là màu đen và nó dày là 1 ly rưỡi, 1 mm rưỡi nha. Các bạn lưu ý một điều đó, là trái banh ở giữa này nè, trái banh ở giữa này, các màu của nó đó, các cái múi màu này nè, nó được chia làm 3 cụm giống nhau nha. Mỗi cụm 3 màu, mỗi một cụm này nè phải được xoay quanh cái trục là cái tâm của cái vòng tròn này nha. Các bạn cố gắng suy nghĩ làm cách nào để vẽ được nó nha. Tất cả đều áp dụng những cái lệnh gì mà chúng ta đã học từ đầu chương trình tới giờ. Nếu các bạn theo tôi từ đầu tới giờ mà các bạn đừng có học theo kiểu nhảy cóc á, là các bạn vẽ cái này không khó lắm đâu nha. Tên trường học á thì các bạn cho nó là tên gì cũng được nha. Đây chỉ là bài tập thôi mà. Chữ volleyball này đó là các bạn sử dụng envelope tool để làm. Được chưa nào? Đây là hình mà tôi tập cho các bạn suy luận để vẽ một bản thiết kế ngay từ đầu. Cho nên các bạn chỉ có đặt nó ở bên cạnh và nhìn theo để vẽ thôi nha. Tuyệt đối không có được đồ theo. Nghe nhớ tuyệt đối không được đồ theo. Rồi. Ok. Nếu mà đã vẽ xong cái hình này rồi đó, các bạn hãy thử sức với cái hình thứ hai coi sao nha. Rồi, đây là hình thứ hai. Rồi. Hình này là biến thể của hình trước mà thôi. Nhưng nó khó vẽ hơn một chút. Với phần chữ này thì dễ rồi, volleyball này cũng dễ rồi đúng không ạ? Cái trái tim này vẫn là vấn đề. Rồi. Nó khó hơn cái hình trước, khó vẽ hơn. Bởi vì cái hình trái tim nó không tròn như cái hình tròn. Nó khó đó, bởi vì các bạn vẫn phải theo đúng yêu cầu là các cái màu, các cái múi màu của hình trái tim này đó vẫn phải là những cái cụm, là 3 cụm mà xoay quanh cái trục là tâm của trái tim này nha. Đó. Nhưng các bạn cũng không được đồ theo nha. Nhưng mà dù có đồ theo á, theo tôi nghĩ là các bạn cũng sai yêu cầu ngay từ đầu, là 3 cụm màu này nó phải giống nhau và xoay quanh tâm nha. Xoay quanh tâm, xoay quanh trục là tâm vòng tròn này nha. Tôi nghĩ là các bạn nếu mà đồ theo là khó làm theo lắm, mà sai ngay từ đầu luôn. Các bạn ta làm thử thì biết nha. Rồi, phải suy nghĩ sẽ làm được cái này. Rồi, các hai cái file này của cái hình này đó là tôi có để ở phần mô tả, các bạn load về nhìn theo đó mà vẽ nha. Video bài giải á, thì tôi sẽ up lên sau. Nhưng mà các bạn cố gắng tự suy nghĩ để vẽ trước khi coi video bài giải nha. Nhắc thêm một điều nữa, các bạn cố gắng vẽ cho được và save nó lại. Tại sao ạ? Tại vì sau cái video bài giải này á, sẽ là bài về tách màu. Các bạn không vẽ thì sẽ không có hình để tập tách màu đâu nha. Cố gắng vẽ và save nó lại, vẽ xấu cũng được nha. Rồi, các bạn đương nhiên rồi, các bạn đang ở tình trạng tập mà rồi mà vẽ đẹp quá thì hơi ấy quá, hơi kiểu như là hơi khó cho các bạn quá, đúng không ạ? Không cần vẽ quá đẹp đâu, miễn là có vẽ ha. Rồi, bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu mà thấy hữu ích á, thì các bạn hãy like, subscribe và share để các bạn khác cùng học. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Chúc các bạn luôn vui khỏe và thành công trong cuộc sống.
Bye bye.